Không lấy gì không? Đây. Không lấy gì không? Ăn mấy cái. Sướng thế nhỉ. Cái gì đây? Ăn gì đây? Đây cơ mà. Bánh cuốn. Bánh cuốn. Cua cá, củ kho. Ra đây xem đi nhé. Cái gì nào? Để cho đá đó. Phải hương không quan trọng mà đẹp của ông, mà chỉ cần ăn ngon được. Đấy nhìn cũng đẹp gì không? Sao nhà ông nhiều bưởi ấy? Sao nhà ông nhiều bưởi? Khi nào ông mới làm cái bánh của cháu? Xong rồi gọi cháu. Chắc là có 100 cái thịt đấy. Mà chị Ngân cũng là Hà Nội không? Chị không chê. Có ai chê người nhà quê. Đâu, ông nói thế là ông là cháu tổn thương. I hear you laughing, and I see you smile. You know that you're my everything. Life of the party as you dance around. You've got me 10 feet off the ground. I can breathe, I can see. When I got your love, when I got your love, when I got your love. We'll walk through sunshine
I can breathe, I can see. When I got your love, when I got your love, I can dream, I believe. When I got your love, when I got your love, when I got your I can breathe, I can see. When I got your love, when I got your love, oh, I can dream, I believe. When I got your love, when I got your love, when I got your Trả tiền không? Có phí đấy. Vẫn chứ nó mày. Chin up, babe, tomorrow's a new year, little darling. Old Lane Sign and all the other cheers. In the moment feels just like you're here, little darling. Write your resolutions without fear, or leave them on the floor. Go and open a new door. Just keep blindly facing forward. Sun's the hottest at its core, and I warned you I get
cheer.